Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và ngày hôm nay thì sự kiện khủng hoảng Ceroli đã diễn ra ở Kingdom của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách để các bạn có thể vượt 5 boss này một cách dễ dàng. Cũng như rằng mình cũng muốn rằng cộng đồng game Drive Kingdom chúng ta đi cái event này đỡ bị ăn hành và bị bóp bởi đồng đội một chút nha. Thì nếu các bạn chưa biết thì sự kiện khủng hoảng Ceroli sẽ diễn ra ở Kingdom của các bạn sau khi chơi được một thời gian. Và sự kiện này sẽ diễn ra trong vòng 3 ngày. Trong 3 ngày này thì các bạn sẽ có nhiệm vụ là phải đánh hết 5 con boss ở trong game. Và các bạn sẽ nhận được phần thưởng đó là cái đồng xu Ceroli để các bạn có thể đổi được những vật phẩm rất là quý giá. Ví dụ như là tượng của vị tướng Kira, một vị tướng cung tím rất là ngon, rương trang bị Ceroli cũng như là các lượng nguyên liệu khác khá là nhiều. Các bạn có thể đổi được vật phẩm thông qua cái cửa hàng ở đây. Cửa hàng đây chúng ta sẽ có là tượng Kira này, có một số cái thuốc để các bạn sử dụng để tăng chỉ số khi các bạn đánh boss. Thì cái này thật sự thì mình thấy là nó không cần thiết lắm, các bạn không nên lãng phí xu vào những cái item này nha, mặc dù nó khá là ngon. Các bạn sẽ có thể đổi được hai cái khung viền. Thì hai khung viền này bạn nào thích sưu tập có thể đổi được. Mình thì là người chơi thuộc hệ cày mà các bạn, nên là mình sẽ không lãng phí xu để mình đổi những cái này nha. Có trang bị này và biểu tượng của Kira. Ngoài ra có Speed chìa vàng, dịch chuyển lãnh thổ. Thì ở đây nếu như mà mình được chọn thì mình khuyên các bạn nên đổi ưu tiên nhất và hàng đầu cho các bạn đó là hai cái rương nguyên liệu này. Các bạn sẽ đổi cho mình rương nguyên liệu lam và rương nguyên liệu xanh lá. Sau đó các bạn đổi cho mình cái dịch chuyển lãnh thổ này, chỉ có một cái thôi, rất là ngon. Các bạn đổi cái này và các bạn có thể lấy tăng tốc. Ở đây có 50 cái tăng tốc 60 giờ khá là ngon. Sau đó là chìa khóa vàng. Còn một số bạn thì có thể thích mắc Kira thì có thể lấy, nhưng mà mình thấy là mắc Kira thật sự là mất khá là lâu. Các bạn phải mất có khi cả 1 năm để đổi tượng thì các bạn mới mắc được con Kira này. Thì về các cấp độ đánh boss trong game, các bạn sẽ có 5 cấp độ. Đó là tương ứng với lại dễ, bình thường, khó, ác mộng và địa ngục. Thì cứ mỗi cấp độ thì số lượng xu và phần thưởng các bạn nhận được khi đánh boss nó sẽ khác nhau. Ở cấp thấp nhất thì các bạn có chế độ dễ là các bạn chỉ cần đạt 500.000 sức mạnh thôi, phần thưởng khá là ít với chỉ 500 xu mỗi boss. Và cái phần thưởng ở đây thì nó chấm hỏi đây. Còn khi các bạn đánh ở cái mức địa ngục này thì các bạn sẽ phải đạt mức sức mạnh là 50 triệu. Đồng thời các bạn sẽ nhận được tới 2.250 xu cho mỗi boss. Và các bạn sẽ nhận được rất là nhiều đồ ngon nha. Thì nay mình sẽ hướng dẫn các bạn đi cái chế độ địa ngục này. Còn các bạn mà ở cái chế độ thấp hơn thì có thể là làm theo cũng được. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn hai con boss mình cho rằng là dễ nhất trước. Đó là đầu tiên chúng ta có con boss thứ hai là con Frida. Thì cái boss này nhìn chung khá là dễ. Các bạn có thể đọc bộ skill của boss ở dưới này. Thì tất cả các boss ở trong cái chế độ này sẽ đều có một cái hiệu ứng là cái hiệu ứng huyết thống hoàng gia này. Đó là sau khi vào trận đấu bao nhiêu giây đó, cái này tùy boss nha. Như con Frida này sẽ là 600 giây là 10 phút. Thì tất cả các thiệt hại sẽ tăng lên ở đây là 10.000% các bạn. 10.000% ý nghĩa ở đây là gì? Ý nghĩa là xong cái thời gian này nếu các bạn không đánh kịp con boss ấy thì con boss nó sẽ sốc đàn, các bạn sẽ chết nha. Nên các bạn phải cố gắng hoàn thành trong cái thời gian này. Khi các bạn đọc skill ấy, thực sự cái boss này không có quá nhiều skill các bạn. Thì boss Frida này các bạn chỉ có phải chú ý một điều, đó là sẽ có một cái dạng đóng băng gây sát thương khu vực, hệ số sát thương 10.000 nhiều lần trong khu vực hình tròn. Frida sau đó sẽ trở về bình thường nhưng tăng tất cả sát thương nhận vào thêm 50% trong 60 giây. Thì khi con boss Frida này đóng băng ấy, các bạn chỉ cần làm một cái nhiệm vụ, đó là bạn chạy ra map của cái bản đồ là ok. Sau khi boss xả skill các bạn sẽ lao vào đánh. Boss này thì chỉ có lưu ý duy nhất là như vậy thôi các bạn. Ngoài ra thì ở đây các bạn còn được chọn 3 cái skill ở đây. Thì cái này các bạn có thể chọn theo cái đề xuất ở trên này. Đối với boss Frida này thì mình thấy không có gì phải lăn tăn cả, boss đánh khá dễ. Các bạn có thể chọn cái đỡ đòn. Nếu bạn chưa biết thì các bạn chọn theo 3 cái hướng đỡ đòn, sát thương và hỗ trợ này. Các bạn sẽ có những hiệu ứng khác nhau nha. Ví dụ các bạn chọn đỡ đòn này thì sát thương gây ra các bạn sẽ giảm 30%, sát thương nhận vào giảm 10% và thù hận thu hút, tức là các bạn sẽ thu hút boss đấy là tăng lên 20%. Trong khi đó thì cái sát thương này các bạn sẽ tăng sát thương gây ra, tăng sát thương nhận vào, đồng thời là thu hút thù hận sẽ trừ đi 20%. Còn ở cái hỗ trợ này thì sát thương các bạn gây ra sẽ là ít nhất nha. Khi bạn cầm cái hỗ trợ này đa số là chỉ hồi máu và búp đam cho đồng đội thôi. Skill thì các bạn có thể đọc chi tiết đây. Hôm nay mình chỉ hướng dẫn về boss thôi, mình sẽ không hướng dẫn các bạn quá kỹ về skill nha. Thì cái này thì đa số anh em sẽ chọn là sát thương và đỡ đòn. Bạn nào mà sợ bị yếu ấy, sợ bị chết ấy, thì chọn cái đỡ đòn. Bạn nào mà trâu hơn một chút thì có thể chọn sát thương. Còn cái hỗ trợ này thì nên có ít nhất một người cầm hỗ trợ cũng được, nó sẽ giúp các bạn đánh dễ dàng hơn. Sau con boss Frida khá là dễ này, chúng ta có một boss thứ hai, đó là con hai anh em nhà Ark and Hawk này. Thì đối với cái boss này thì mình đánh giá đây là boss dễ thứ hai sau con Frida, bởi vì cách chơi nó khá đơn giản. Các bạn sẽ có một cái boss mặt trời và mặt trăng. Ở đây các bạn sẽ đọc skill, đó là con boss có cái hình mặt trời ấy, thì sẽ giảm sát thương
nhận từ kỵ binh 50% và tăng thêm sát thương nhận vào từ cung thủ, tức là các bạn cầm cung đánh con này sẽ rát hơn. Ngược lại thì cái boss mặt trăng ấy thì lại giảm sát thương nhận vào từ cung thủ và tăng sát thương nhận vào từ kỵ binh. Thì cái này các bạn có thể sử dụng bộ binh để đánh là ok nhất, nó sẽ không giảm sát thương của ai hết. Còn nếu các bạn mà cầm kỵ và cung thì các bạn nên chú ý đến cái này. Thì nếu cầm kỵ thì các bạn sẽ đánh con boss mặt trăng, còn nếu cầm cung thì các bạn sẽ đánh con boss mặt trời. Cái này nhiều bạn là không để ý, trong đó bao gồm cả mình. Thì về con boss này thì cách chơi của nó khá là đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần chú ý đến cái việc mà nó ra cái vòng tròn ấy thì các bạn để ý né thôi. Đây này, cái skill vòng tròn phản bội này. Tướng sở hữu sức mạnh mặt trăng, đó là con boss mặt trăng ấy, sẽ có 30% cơ hội gây sát thương hình tròn với mỗi đòn tấn công tỏa ra từ vị trí trung tâm bản đồ. Sau một thời gian trì hoãn, vòng tròn sẽ mở rộng ra. Thì cái skill này các bạn chú ý để né thôi, khá là dễ né nha các bạn. Thì các bạn chỉ cần né được skill này là các bạn sẽ đánh con boss này khá là dễ. Ngoài ra thì trong quá trình đánh ấy, nó sẽ triệu hồi một con lính. Thì các bạn khi con lính này nó chạy từ con có sức mạnh mặt trời ấy, chạy qua con sức mạnh mặt trăng ấy, thì nó sẽ nổ đam, nó sẽ gây sát thương, hệ số sát thương là 5000. Đồng thời nó tăng toàn bộ sát thương gây ra bởi ạc và hóc thêm 80%. Thì nếu mà các bạn nào mà cẩn thận thì bạn có thể giết con này cũng được. Thì boss này đánh khá là dễ các bạn chỉ cần né vòng tròn, và các bạn nào cẩn thận hơn thì đánh con này nữa là ok. Boss này khá là dễ chết nha, các bạn cứ lao và đánh nhiệt tình. Và bây giờ chúng ta sẽ đến 3 con boss mà mình đánh giá là thường các bạn sẽ gặp khó khăn trong quá trình chơi. Thì đầu tiên mình sẽ đi từ thứ tự là từ boss ở ngoài cùng bên trái đi, đó là con cầm cung này, con Wafura. Thì con cầm cung này thì các bạn chỉ có một cái lưu ý khá là đơn giản thôi, đó là các bạn phải né skill các bạn. Riêng con boss này các bạn không AFK được nha. Và trong quá trình chơi các bạn nên có ít nhất một người cầm cái vai trò hỗ trợ để các bạn hồi máu, thì các bạn sẽ chơi con boss này dễ dàng hơn rất là nhiều. Thì có một cái lưu ý là khi con boss này còn dưới 25% máu ấy, nó sẽ chuyển qua dạng vua sói và sẽ tăng tấn công, tăng phòng thủ. Đồng thời thì khi bị tấn công, hắn sẽ gây sát thương theo khu vực hiệu ứng trong 8 khu vực hình tròn được chọn ngẫu nhiên sau một thời gian trì hoãn ngắn, hệ số sát thương 5000. Và các bạn lưu ý rằng cái skill này các bạn phải chú ý né nha. Cái này skill này là cực kỳ lợi hại. Anh em phải chú ý né skill này ở những cái giai đoạn cuối để tránh trường hợp mà boss sốc đam các bạn chết. Còn trong quá trình chơi thì boss sẽ cắt những cái skill bắn tên theo mô hình chiều dọc chiều ngang, thì các bạn cứ né bình thường thôi. Đơn giản nhất là các bạn chạy vào góc để các bạn né. Ngoài ra thì trong quá trình chơi boss sẽ ném những cái dao găm, thì cái dao màu đỏ sẽ gây sát thương, còn dao màu xanh thì sẽ hồi máu. Thì anh em nào mà cẩn thận thì ra nhặt cái dao màu xanh. Nhưng mà thường cái boss này thì anh em đa số là hay nấp vào góc rồi đánh. Ngày trước nấp vào góc ấy thì cái dao màu xanh bao giờ nó cũng rơi ra bên phải, thì anh em nấp vào góc ấy nó dễ. Còn bây giờ thì hiện tại nó rơi ngẫu nhiên rồi, thành ra anh em nấp vào góc là cũng có lúc mà bị xịt nha. Cái này thì mình chỉ lưu ý các bạn đó là vào những cái phút cuối cùng ấy là các bạn nên chú ý né cái skill bắn cung của con boss này là ok. Và nên có một người chủ động cầm cái hỗ trợ này. Thì giả sử kể cả các bạn né mà nó không mượt mà ấy, thì có người cầm bảng hỗ trợ hồi máu ấy, thì bạn đánh boss này khá là dễ. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với con boss mập mạp đứng ở giữa này, là con Tony. Con Tony này thì khá là khó chịu nha, bởi vì skill của nó ra khá là liên tục. Và có một cái skill là sức mạnh thiên bão này thì nó đọc khá là dài. Thì cái này các bạn chỉ cần lưu ý đó là khi mà có con boss nó hiện vòng tròn ấy và có một con Loha xuất hiện, thì các bạn tiêu diệt con Loha ấy thật nhanh. Thì khi đó nó sẽ hiện ở cái vòng tròn, các bạn đứng trong cái vòng tròn đấy để boss nó ra hết skill ấy là các bạn sẽ sống sót qua được. Sau đó các bạn đánh boss tiếp bình thường. Thì ngoài ra thì con boss Tony này con có một cái skill khá là khó chịu, đó là khi giảm còn dưới 25% máu ấy sẽ tiến vào dạng bão tố. Thì trong cái dạng này ấy, boss sẽ gây sát thương liên tục và các bạn nó sẽ triệu hồi Loha liên tục luôn. Thì các bạn có hai lựa chọn, một là các bạn có thể đam to ấy, thì bạn có thể tập trung các bạn nhồi cái boss này đánh một phát cho nó chết luôn. Còn thứ hai là các bạn có thể tập trung các bạn đánh Loha, tức là khi nào Loha hiện ra là các bạn đánh con Loha luôn. Bởi vì có nhiều team yếu các bạn không đánh con Loha ấy, thì các bạn sẽ thường thua trong cái giai đoạn này. Theo mình là cái cách cẩn thận ấy là các bạn nên ở cái giai đoạn còn 25% máu các bạn nên cứ có Loha là đánh, không việc gì mà phải dồn vào boss cả các bạn. Ngoài ra thì trong quá trình chơi ấy, nếu mà khi mà boss đang chuẩn bị ra cái skill vòng tròn ấy thì các bạn nên chạy ra ngoài để né nha. Và cái đặc điểm để nhận ra những người chơi mà chuẩn bị ra con Loha ấy là họ sẽ có một mũi tên trên đầu. Thì khi các bạn thấy một người chơi nào có mũi tên trên đầu ấy, các bạn nhanh chóng tập trung lại cạnh người chơi đó, để khi các bạn đánh Loha xong thì cái vòng nó hiện lên, các bạn sẽ nấp vào cái vòng đấy một cách nhanh nhất. Để chơi con boss này dễ thì mình nghĩ là các bạn cũng nên có một người chọn nhánh hồi máu. Và thật sự thì nếu mà các bạn muốn chơi cái event này thật sự là dễ dàng, các bạn nên chọn cái bảng đỡ đòn này thay vì tấn công. Tại vì cái đỡ đòn này nó giảm sát thương cho các bạn rất là nhiều. Thì khi các bạn đánh ấy, các bạn cái giai đoạn cuối cùng ấy boss nó điên ấy, thì các bạn đánh cũng đỡ bị chết, nhưng mà các bạn có thể sẽ bị thiếu đam. Và cuối cùng là chúng ta đến với con boss ngoài cùng này, mà con boss mình có thể nói là đa số người chơi rất là ăn hành và hay bị bóp ở cái boss này, đó là con Archit. Thì con boss này nó sẽ có một cái lưu ý khá là hay, nó sẽ có hai dạng. Thực ra con boss này rất là yếu các bạn, đánh cái boss này rất là dễ, nó rất là dễ chết, nhưng mà nó sẽ có hai dạng, đó là dạng cầm thương và dạng cầm chùy. Thì đối với dạng cầm thương ấy, con boss này mỗi khi nó ra skill thì các bạn sẽ bị ăn một cái hiệu ứng, cứ mỗi tầng hiệu ứng như vậy các bạn sẽ nhận thêm sát thương.
từ cái skill kỹ năng ở dạng búa, và khi nhận sát thương từ dạng búa mà có cái debuff này ấy, thì gần như các bạn sẽ chết thôi, hoặc là bạn sẽ mất máu rất là nhiều, nói chung là rất là thốn. Thì để cách chơi cách boss này dễ nhất thì các bạn có thể cầm cho mình đó là hai tăng để làm gì, để mà các bạn đánh giai đoạn cầm thương ấy, một người khiêu khích để các bạn ăn cái debuff, còn giai đoạn cầm rìu thì người còn lại khiêu khích. Ở cái dạng cầm rìu ấy, nếu mà các bạn không có debuff từ cái dạng cầm thương thì các bạn sẽ không thể nào chết được, các bạn quạt rất là yếu luôn. Thì chỉ có lưu ý như vậy thôi, nhưng mà đa số anh em là thường bị nhầm, các bạn không biết là tại sao mà con boss này quật thốn như thế. Thốn là tại vì các bạn sẽ có một cái debuff trên người, các bạn phải chú ý cái debuff ở phía bên góc trái màn hình ấy, khi nào có debuff tức là các bạn sẽ ăn sát thương từ con boss đỏ, bạn sẽ chết. Đương nhiên là cái debuff đó sẽ không áp dụng cho sát thương từ con boss cầm thương, tức là có cái ký hiệu màu xanh, thì anh em cứ đứng tăng thoải mái. Thì nếu mà giả sử các bạn mà không có hai tăng ấy, thì các bạn có thể sử dụng một tăng, tức là một tăng thì khi đến dạng búa thì người cầm tăng nó sẽ khiêu khích cho chạy vòng vòng, còn lại 4 người chơi còn lại đánh. Còn nếu mà hai tăng thì sẽ yêu cầu độ kết hợp mượt mà, chỉ cần 5 người chơi hiểu con boss này các bạn sẽ chơi boss này kiểu gì cũng được hết đấy. Ngoài ra có một cái lưu ý là trong quá trình chơi thì có thể con boss này nó sẽ hiện một cái chỉ dấu ở trên đầu một người chơi, thì cái chỉ dấu đó chính là cái skill con đường lửa này, đó là con Achit này sẽ chọn ngẫu nhiên một mục tiêu, và sau 8 giây Achit sẽ đột kích mục tiêu của mình trong 7 giây. Và nếu Achit tấn công thành công, có nghĩa là trong 7 giây đó con Achit đó đụng được vào cái người mà có cái mũi chỉ tên ở trên đầu ấy, thì con Achit này sẽ cast skill vòng tròn và sẽ debuff lên tất cả những người chơi xung quanh nó. Thì cái này cũng là một cái mà đa số anh em là thường không biết này, đó là các bạn có cái dấu chỉ ấy, các bạn không biết chạy đi. Đơn giản là cứ khi nào mà ai có dấu chỉ ở trong con boss này ấy, thì các bạn cứ chạy đi cho mình, các bạn cứ chạy khoảng 5-10 giây gì đó, khi nào mà con boss nó không còn lùa các bạn nữa ấy, thì các bạn quay lại đánh. Chứ còn nếu mà các bạn không chạy ấy, là boss nó sẽ cắt hình vòng tròn, lúc đấy là cả team các bạn 5 người sẽ có debuff cả. Thì khi đó con boss nó qua giai đoạn 2 ấy, nó quạt một cái là các bạn sẽ chết hết. Ok, như vậy là vừa rồi mình vừa hướng dẫn các bạn đi 5 boss Cerulli của chế độ địa ngục, cũng như là một số cái lưu ý của cả 5 boss. Thì mình hy vọng là video này có thể giải thích cho các bạn cách chơi 5 boss này một cách dễ dàng nhất. Còn nếu mà các bạn có cái thắc mắc nào thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới, hoặc chỗ nào mình nói chưa rõ thì các bạn có thể hỏi thêm nhá. Và hẹn gặp lại tất cả anh em ở những video sau. Bye bye.